Bình ủ sữa chua Vivify, sản phẩm Việt Nam, thiết kế trang nhã, một nút nhấn, tiết kiệm, ủ được 30 hũ cỡ thông dụng. Tiện làm sữa chua cho gia đình, nhà trẻ, tiệc liên hoan, cho các công ty xí nghiệp, phân xưởng hoặc kinh doanh sữa chua tại nhà. Trong mùa hè oi bức, những hũ sữa chua mát lạnh có sẵn trong tủ lạnh hoặc dùng sữa chua pha chế với các loại trái cây mà mình ưa thích. Không những ngon, bổ mà còn an tâm về chất lượng. Nếu được chế biến đúng phương pháp, sữa chua bổ dưỡng gấp 3 lần sữa. Càng ăn càng thấy hấp dẫn, tạo cho chúng ta một thói quen tốt là dùng sữa chua mỗi ngày để duy trì sức khỏe, vừa tiết kiệm vừa tự nhiên, vừa bổ sung dinh dưỡng cho các bữa ăn hàng ngày mà còn tốt cho đường tiêu hóa. Các nhà khoa học không ngần ngại tặng cho sữa chua một cái tên thức ăn bài thuốc, cũng vì những chức năng ưu việt vốn có của sữa chua. Bình ủ sữa chua Vivify nút nhấn làm sữa chua dễ dàng, nhanh, gọn. Với 30 hũ xinh xắn có sẵn, chúng ta có thể tự làm sữa chua dùng mỗi ngày. Đây là một cách chăm sóc sức khỏe thích hợp với mọi lứa tuổi, mọi thành viên trong gia đình. Bình ủ sữa chua Vivify nút nhấn còn dùng để giữ ấm các bình sữa cho bé, rất tiện dụng và là món quà thân thiết có ý nghĩa, không thể thiếu trong mỗi gia đình. Sở hữu một bình ủ sữa chua Vivify là sở hữu một sản phẩm thiết thực cho cuộc sống, cho làm việc thành công và cho nụ cười trong gia đình. Vivify tăng cường sức khỏe. Người Việt, hàng Việt, Vivify.